Sau 5 năm liên tục đẩy nhanh tiến độ thi công gắn với đảm bảo chất lượng công trình thế kỷ, biểu tượng cho khát vọng đất nước tiến vào kỷ nguyên mới, sân bay quốc tế Long Thành đã chính thức đón chuyến bay kỹ thuật đầu tiên vào cuối năm 2025. Cột mốc quan trọng này thúc đẩy các đơn vị liên quan gấp rút về đích, hoàn thiện toàn bộ hạ tầng kỹ thuật để sớm đưa công trình vào khai thác thương mại trong nửa đầu năm 2026. Chuyến bay kỹ thuật ở đây được hiểu là gì? Chuyến bay kỹ thuật trong trường hợp của sân bay Long Thành không phải là chuyến bay thương mại chở khách, mà là chuyến bay thử nghiệm bắt buộc trước khi một sân bay mới được phép khai thác chính thức. Nói ngắn gọn, đây là bài kiểm tra tổng lực lần cuối của cả sân bay, và kiểm tra lần này thì sử dụng máy bay thật. Vì sao lại nói sân bay Long Thành là công trình thế kỷ, và những kỷ lục nào của sân bay này sẽ được xác lập? Chào mừng đến với bình luận viên Hải Thanh Story. Sân bay Long Thành là một sân bay rất lớn, chi rất nhiều tiền. Và có một câu hỏi mà nhiều người từng thắc mắc: vì sao Việt Nam lại phải xây sân bay Long Thành, trong khi sân bay Tân Sơn Nhất vẫn còn đó, sân bay Nội Bài vẫn đang hoạt động, và vì sao không xây công trình gì khác ngoài sân bay? Câu hỏi này tưởng qua rất đơn giản, nhưng nó đã chạm thẳng vào một vấn đề lớn. Việt Nam đang muốn đứng ở đâu trong bản đồ hàng không và kinh tế khu vực, không phải trong một vài năm tới, mà là trong 30, trong 50 năm tới. Và sân bay Long Thành đã trả lời cho hàng loạt những bài toán mà nếu như không giải được, thì hàng không Việt Nam sẽ rất bí, dù dân số hơn 100 triệu người và nằm đúng giữa những tuyến bay nhộn nhịp bậc nhất thế giới, lại muốn thu hút đầu tư, thu hút thêm khách du lịch. Sân bay Long Thành có tổng diện tích gần 5.000 ha, nói cho dễ tưởng tượng thì đó chính là 50 km vuông, tức là một quận trung bình rồi. So với Tân Sơn Nhất, Long Thành lớn gấp khoảng 25 lần, còn so với Nội Bài thì cũng lớn hơn khoảng 10 lần. Và sân bay Long Thành thì chọn Đồng Nai chứ không phải là một nơi khác, bởi vì đây không phải là một vị trí ngẫu nhiên. Vị trí này thì nằm ngoài vùng dân cư đông đúc, có nền đất tốt cho đường băng dài, gần thành phố Hồ Chí Minh nhưng không phải là siêu gần, kết nối được cả vùng Đông Nam Bộ nữa. Và quan trọng hơn, quỹ đất ở đây thì đủ lớn cho tương lai, tức là có khả năng mở rộng hơn nữa. Một sân bay lớn mà không còn đất mở rộng thì sớm muộn cũng trở thành Tân Sơn Nhất phiên bản mới. Đây lại là quỹ đất sạch liền mạch, không bị đô thị hóa bao vây. Đây là điều mà sân bay Tân Sơn Nhất chưa bao giờ có được dù muốn có. Sân bay Long Thành được quy hoạch theo 3 giai đoạn chứ không phải là xây liền mạch một lúc rồi là xong ngay. Giai đoạn 1 đó là công suất 25 triệu hành khách mỗi năm, đường băng dài 4.000m và một nhà ga trung tâm. Giai đoạn hoàn chỉnh, giai đoạn này thì đến sau năm 2040 cơ, công suất 100 triệu khách một năm, 4 đường băng song song, 4 nhà ga và 5 triệu tấn hàng hóa mỗi năm. Con số này đưa sân bay Long Thành tương đương với những siêu sân bay trung chuyển của thế giới như là sân bay Changi của Singapore, sân bay Incheon ở Hàn Quốc hay là sân bay Suvarnabhumi của Thái Lan. Nói cách khác, sân bay Long Thành không được thiết kế để phục vụ riêng thành phố Hồ Chí Minh hay là một nơi nào đó, mà để phục vụ vai trò của toàn quốc. Lại có người hỏi, tại sao không mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất cho rẻ, cho nhanh, xây sân bay mới làm gì? Câu trả lời là sân bay Tân Sơn Nhất muốn mở rộng cũng không mở rộng được nữa. Vào sân bay Tân Sơn Nhất thì chúng ta cũng nhìn thấy luôn, đường vào đây tắc khủng khiếp vì nó nằm bên trong thành phố. Sân bay Tân Sơn Nhất bị bao bọc bởi bốn phía đều là nhà, bốn phía đều là đô thị. Muốn mở rộng phải giải tỏa hàng chục nghìn hộ dân, chi phí đền bù có khi còn đắt hơn cả xây sân bay mới. Thứ nữa đó là sân bay Tân Sơn Nhất chỉ có 2 đường băng lại giao cắt nhau. Điều này cực kỳ nguy hiểm về mặt vận hành, chỉ cần một sự cố nhỏ, cả hệ thống sẽ bị tắc nghẽn. Và sân bay Tân Sơn Nhất được thiết kế cho 28 triệu hành khách một năm, nhưng thực tế nhiều năm đã phải gồng gánh từ 40 cho đến 45 triệu hành khách. Nó giống như chúng ta dùng một chiếc xe tải chở có 2 tấn, nhưng bây giờ chở đến 4 tấn. Xe chưa sập là may, chứ không thể gọi là bền. Ngay cả khi xây thêm nhà ga T3, sân bay Tân Sơn Nhất cũng chỉ kéo dài hơi, chứ không thể trở thành một trung tâm trung chuyển quốc tế đúng nghĩa. Và bây giờ bài toán mở rộng Tân Sơn Nhất là không thể, vì thành phố Hồ Chí Minh đang quá tải, không chỉ là giao thông mà quá tải về dân cư, về hạ tầng, về giá đất, về môi trường. Một sân bay quốc tế lớn nằm giữa đô thị như Tân Sơn Nhất là bất lợi về dài hạn. Thế giới đã chứng minh điều đó. Tokyo, Seoul, London đều phải đẩy những sân bay trung chuyển ra xa trung tâm. Và sân bay Long Thành cũng đang làm điều đó ở Việt Nam. Nó mở ra hướng phát triển ở phía đông, nơi có Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương kết nối với thành phố Hồ Chí Minh nhưng không dồn hết vào trung tâm của thành phố. Ở đây chúng ta đều sử dụng những danh xưng, những địa danh cũ. Vấn đề cốt lõi nữa đó là Việt Nam chưa có sân bay trung chuyển quốc tế. Đây cũng là điều rất ít người để ý nhưng lại là mục đích chính của Long Thành, bởi vì chúng ta thường xuyên bay tuyến nội địa. Hãy nhìn mà xem, mỗi khi một cái đường bay dài từ Việt Nam đi đâu đó hay từ nước nào đó đi sang một chỗ khác mà đi qua Việt Nam
thì đều phải quá cảnh ở chỗ khác. Phổ biến nhất là người ta hạ cánh xuống Singapore, Bangkok, Seoul, Hồng Kông, Doha, quá cảnh ở đây. Vì sao ư? Không phải vì máy bay Việt Nam kém, mà vì sân bay Việt Nam chưa đủ điều kiện làm trung tâm trung chuyển, thiếu những slot để mà đỗ, để mà dừng, thiếu những cái đường băng dài và thiếu khả năng tổ chức cho những chuyến bay quốc tế phức tạp. Sân bay Long Thành sẽ được sinh ra để giải bài toán này. Với đường băng dài 4.000m, nó có thể tiếp nhận những siêu máy bay full tải bay thẳng xuyên lục địa. Nhà ga cũng được thiết kế theo mô hình này, tức là hành khách từ nhiều nơi có thể tập trung, đổi chuyến rồi là tỏa đi khắp nơi trên thế giới. Và nếu làm tốt như vậy, Việt Nam có thể giữ lại hành khách, có thể kiếm tiền từ dịch vụ cho hành khách, có thể kiếm tiền từ trung chuyển và nâng cao vị thế hàng không của mình. Ngoài ra, sân bay Long Thành còn phục vụ một điều rất là rõ ràng nữa nhưng mà đôi khi hay bị bỏ qua, đó là không chỉ vận chuyển khách mà còn vận chuyển hàng hóa. Có lẽ vì chúng ta thường đi du lịch, hàng mang cùng lắm chỉ là hàng ký gửi, chứ chúng ta không phải là một nhà sản xuất, không phải là một nhà xuất nhập khẩu, nên ít để ý đến điều này. Ít để ý đến việc Việt Nam xuất khẩu rất mạnh từ điện tử, linh kiện, dệt may, thủy sản, những cái hàng giá trị cao và những hàng này đều phải cần đi nhanh. Việt Nam thì vận chuyển hàng hóa rất mạnh nhưng nhiều lô hàng lại phải trung chuyển qua Bangkok hay Singapore vì Việt Nam không làm được. Khi hoàn thành tất cả các giai đoạn thì sân bay Long Thành sẽ có công suất 5 triệu tấn hàng hóa mỗi năm và giải quyết vấn đề ấy. Quan trọng hơn nữa, nó nằm ở giữa cụm cảng Cái Mép Thị Vải, các khu công nghiệp Đồng Nai, Bình Dương và mạng lưới cao tốc vành đai của thành phố Hồ Chí Minh. Điều này sẽ biến Long Thành trở thành đầu mối trung chuyển gồm có đường biển, đường bộ và đường không. Với những tập đoàn đa quốc gia, đây là một thứ cực kỳ quan trọng. Nó quyết định việc đặt nhà máy ở đâu chứ không chỉ là cái chuyện chuyển hàng như thế nào. Giờ thì vẫn phải khẳng định lại một điều nữa. Sân bay Long Thành có thay thế sân bay Tân Sơn Nhất không? Đây là một trong những hiểu lầm rất phổ biến. Tức là xây sân bay Long Thành xong thì sân bay Tân Sơn Nhất bỏ đấy à? Câu trả lời chắc chắn là không. Vì sân bay Long Thành và sân bay Tân Sơn Nhất được phục vụ cho các mục đích rất khác nhau. Với sân bay Tân Sơn Nhất, đó là những chuyến bay nội địa, bay khu vực, giá rẻ, chuyến gần và chuyến ngắn. Còn với sân bay Long Thành, đó là những chuyến bay quốc tế đường dài, những chuyến bay trung chuyển và phục vụ nhu cầu vận chuyển hàng hóa rất lớn nữa. Hai sân bay này có hai vai trò khác nhau. Sau đây hãy đến với một số kỷ lục của sân bay Long Thành. Kỷ lục đầu tiên, đây là sân bay lớn nhất Việt Nam từ xưa cho đến nay. Sân bay Long Thành đã lập kỷ lục ngay từ những thứ cơ bản nhất, đó là diện tích với gần 5.000 ha. Đây là sân bay có quy mô đất đai lớn nhất trong lịch sử Việt Nam. Điều quan trọng không chỉ nằm ở con số lớn mà ở chỗ quỹ đất nó liền mạch. Toàn bộ quỹ đất Long Thành được quy hoạch ngay từ đầu, không bị đô thị bao vây, không phải là chắp vá từng mảnh. Chính diện tích này cho phép sân bay Long Thành phát triển trong nhiều thập kỷ mà không rơi vào cảnh xây xong thì đã chật luôn. Kỷ lục thứ hai, đây là sân bay có công suất thiết kế lớn nhất Việt Nam. Khi hoàn thành toàn bộ các giai đoạn, sân bay Long Thành được thiết kế để phục vụ 100 triệu hành khách mỗi năm. Đây là con số chưa từng xuất hiện trong bất kỳ quy hoạch sân bay nào của Việt Nam trước đây. Nói cách khác, chỉ riêng sân bay Long Thành đã đủ sức gánh lưu lượng hành khách tương đương hai sân bay lớn nhất Việt Nam là Nội Bài và Tân Sơn Nhất cộng lại. Điều này cho thấy dự án không nhắm đến nhu cầu trước mắt mà nhắm đến kịch bản tăng trưởng dài hạn của hàng không Việt Nam trong 3 thập niên đến 5 thập niên tới. Kỷ lục thứ ba, sân bay đầu tiên của Việt Nam được quy hoạch làm trạm trung chuyển quốc tế đúng nghĩa. Trước sân bay Long Thành, những sân bay của Việt Nam chủ yếu vận hành theo mô hình điểm, tức là bay thẳng từ nơi này đến nơi khác, từ điểm này đến điểm khác, và cái việc trung chuyển quốc tế chỉ là phụ, không phải là mục tiêu chính. Sân bay Long Thành thì ngược lại, ngay từ bản thiết kế, nó được định vị là một trạm trung chuyển quốc tế. Điều này thể hiện ở những chi tiết, ví dụ đường băng đủ dài cho máy bay thân rộng bay xuyên lục địa, hệ thống nhà ga được thiết kế để hành khách đổi chuyến nhanh, luồng bay được tính toán cho những tình huống nối chuyến phức tạp. Đây là lần đầu tiên Việt Nam có một sân bay sinh ra với mục tiêu cạnh tranh vị trí trung chuyển trong khu vực. Kỷ lục số 4, đây là sân bay có nhiều đường băng nhất Việt Nam. Khi hoàn chỉnh, sân bay Long Thành sẽ có 4 đường băng song song, một con số chưa từng có ở bất kỳ sân bay nào tại Việt Nam. Hiện tại cả sân bay Nội Bài và sân bay Tân Sơn Nhất đều có 2 đường băng, riêng sân bay Tân Sơn Nhất còn gặp bất lợi vì 2 đường băng này giao cắt nhau. 4 đường băng song song cho phép máy bay cất cánh và hạ cánh độc lập, liên tục, giảm tối đa nguy cơ tắc nghẽn và sự cố dây chuyền. Kỷ lục số 5, đây là sân bay có nhà ga hành khách lớn và tham vọng nhất Việt Nam. Nhà ga trung tâm của Long Thành, đặc biệt khi hoàn chỉnh, sẽ là nhà ga hành khách lớn nhất Việt Nam. Không chỉ lớn về diện tích, nhà ga này còn được thiết kế theo tư duy hoàn toàn khác so với các sân bay trước đây, ưu tiên trung chuyển, tối ưu luồng di chuyển, giảm thời gian nối chuyến. Kỷ lục thứ 6, công suất hàng hóa hàng không lớn nhất Việt Nam. Long Thành được thiết kế với công suất 5 triệu tấn hàng hóa mỗi năm, một con số vượt xa mọi sân bay hiện tại của Việt Nam. Trong bối cảnh Việt Nam là quốc gia xuất khẩu mạnh những mặt hàng có giá trị cao như điện tử, linh kiện, dệt may, thủy sản,
Đây là kỷ lục mang ý nghĩa chiến lược. Và kỷ lục số 7, đây là dự án hạ tầng hàng không có tổng mức đầu tư lớn nhất Việt Nam. Tổng mức đầu tư của toàn bộ dự án Long Thành vào khoảng 16 tỷ đô la Mỹ, biến nó trở thành dự án hàng không tốn kém nhất trong lịch sử Việt Nam, đồng thời nằm trong nhóm những dự án hạ tầng lớn nhất từ trước đến nay. Tuy nhiên, điểm đáng chú ý không phải là số tiền lớn mà là cách đầu tư theo giai đoạn. Long Thành không dồn vốn một lần mà phát triển theo nhu cầu tăng trưởng thực tế. Đây là cách làm thể hiện tư duy dài hạn, tránh lãng phí nhưng vẫn đảm bảo không gian cho tương lai. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này, câu chuyện về sân bay Long Thành. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.